Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục bạn đọc trên website mạng y tế.vn. Hãy để ngày mồng 8 tháng 3 thêm ý nghĩa. Người mẹ xót xa, nước mắt lưng tròng nói. Tôi vừa đưa cháu đi mổ tay xong, bây giờ tôi lại đưa cháu đi khám tâm thần cô ạ. Thôi, chăm sự tôi nhờ cô cứu cháu. Sau kỳ nghỉ Tết dài ngày, mình bắt đầu một năm mới làm việc với nhiều lời chúc tốt đẹp. Qua kỳ nghỉ Tết là một loạt những chuỗi ngày vui kế tiếp nhau. Đặc biệt là với những người phụ nữ làm trong ngành y. Ngày 27 tháng 2, rồi đến ngày mồng 8 tháng 3, vân vân. Sau kỳ nghỉ dài, bệnh nhân đến khám đông hơn thường lệ. Mệt nhưng mình cũng cố khám hết, không để bệnh nhân chờ đợi đến ngày hôm sau. Sáng nay, mình khám bệnh cho một bệnh nhân được mẹ đưa đến trong tình trạng sững sờ. Không tiếp xúc và có vẻ sợ hãi, lo lắng. Cố gắng khai thác, hỏi bệnh nhưng gần như chẳng thu được thông tin gì. Vì bệnh nhân ấy không nói một câu, mình đành phải khai thác bệnh qua người mẹ, được biết. Bệnh nhân sinh ra và lớn lên ở Ninh Bình, lấy chồng ở một tỉnh khác cách nhà 90 km. Thật không may mắn, chị lấy phải một ông chồng nát rượu, suốt ngày say rượu và bắt chị đưa tiền đi mua rượu. Chị là lao động chính trong gia đình, đi làm công nhân may lấy tiền nuôi hai cô con gái ăn học. Cho đến một ngày, ông chồng vì muốn có một cậu con trai nối dõi tông đường, đã tìm mọi cách bắt chị phải đẻ thêm bằng được con trai. Cuộc sống lao động vất vả, lại ở tuổi đã cao, chị đã bị hỏng thai và phải đến bệnh viện chữa bệnh. Sau khi từ bệnh viện về, sức khỏe chị giảm sút, không đi làm việc được. Ông chồng nát rượu đã hành hạ chị bằng mọi cách để lấy tiền mua rượu. Không lấy được, ông ta đã ném chị xuống ao. May mà bà con hàng xóm vớt chị lên. Rồi ông ta lại bẻ gãy tay chị, rồi bỏ mặc cho chị đau đớn mà không đưa chị đi chữa bệnh. Thế rồi có một người bà con biết được đã điện thoại cho mẹ chị và đưa chị về nhà mẹ đẻ. Người mẹ xót xa, nước mắt lưng tròng nói. Tôi vừa đưa cháu đi mổ tay xong, bây giờ tôi lại đưa cháu đi khám tâm thần cô ạ. Thôi, chăm sự tôi nhờ cô cứu cháu. Mình kết luận chị bệnh nhân này bị trầm cảm. Cho chị đơn thuốc về uống và dặn mẹ chị hết thuốc cần đưa chị đi khám lại. Mình thầm nghĩ, sao giữa thời buổi văn minh như thế này, mà vẫn còn có những người chồng hành xử với vợ mình, như vậy nhỉ? Thật quá là tàn bạo. Buồn thật, mình biết rằng ở nhiều nơi, bất bình đẳng giới vẫn còn nhiều. Và nam giới luôn cho rằng mình là phái mạnh, phái yếu phải phục tùng tuân theo, cũng vì đó mà sẵn sàng bạo hành với phụ nữ. Mùa hè, mỗi buổi chiều đi làm về, chứng kiến cảnh ở các quán bia đông chật kín, cánh đàn ông uống bia và họ có biết đâu rằng những người vợ, người mẹ lúc này đang phải lo cơm nước, đưa đón con đi học sau khi đi làm về. Và sau những lần bia rượu say như vậy, họ lại về gây sự với vợ con. Rồi chính họ cũng phải đến bệnh viện khám chữa bệnh vì những bệnh lý liên quan đến rượu. Càng ngày xã hội càng quan tâm, đề cao người phụ nữ và ghi nhận những đóng góp của họ với xã hội. Nhưng cũng chẳng bao giờ có thể kể hết được. Ông xã đi chợ, nấu cơm, làm toàn bộ công việc nội trợ trong ngày mồng 8 tháng 3, phục vụ ba mẹ con. Mình cũng cảm thấy vui vui nhưng sau ngày này là gì nhỉ? Vẫn là gánh nặng trên vai người phụ nữ, vẫn là sự bất bình đẳng trong gia đình và xã hội. Chúng tôi cũng chẳng cần những ngày mồng 8 tháng 3 với những hiệu ứng đám đông, những bó hoa, những thỏi sô-cô-la phù phiếm. Để rồi những ngày sau, phụ nữ chúng tôi lại phải gánh vác mọi việc gia đình ngoài công việc ở cơ quan. Chúng tôi cần có sự chia sẻ trong công việc nhà hàng ngày, trong dạy con cái và mọi việc khác, để chúng tôi bớt được gánh nặng hơn. Và ở những vùng nông thôn, chúng tôi mong rằng sẽ bớt đi những người phụ nữ phải chịu cảnh bạo lực gia đình của những ông chồng trong cơn nát rượu. Và như vậy thì có lẽ ngày mồng 8 tháng 3 dành cho phụ nữ sẽ thêm ý nghĩa hơn.